Giờ thì ngươi có thể là môn sinh của ta. Ta sẽ đợi. Sao ngươi vẫn còn ở đây chứ? Ngươi không thể bay mà không có cánh à? Thật vô dụng. Ngươi đi học rồi. Ngươi để đi đâu? Ta sẽ giúp ngươi. Giờ thì ngươi lại có đôi cánh rồi đó, bay đi. Cứ nghĩ mà xem, ta có cánh mà không thể bay sai được. Ta có thể cho người sự tự do, ta cũng có thể lấy đi mạng sống của người. Hãy ngoan ngoãn, ta có thể giết ngươi chỉ bằng một ngón tay bé nhỏ của ta. Đây là thanh kiếm của ta. Ta đã tìm được thanh kiếm của ta rồi. Ta có thể nói vậy. Ta có thể nói rõ ràng. Có nghe ta nói không? Ta có thể... Ta có thể là môn sinh của các người chứ? Môn sinh à? Ta có thể dạy cho người nhiều điều, nhưng ta không tin vào sư phụ này. Dạy đứa học trò vô nghĩa. Thế người sẽ dạy ta chứ? Bắt đầu nào. Khi nào thì ta sẽ bay được như họ đi? Bay. Bay. Người thật xấu xí và người thậm chí không thể bay. Quên nó đi. Hãy nghĩ đến quá khứ. Nó có thể giúp người nhớ lại. Suy nghĩ hả? Với một thanh kiếm như thế này thì làm sao được chứ? Người là sư phụ của người phải biết chứ. Có lẽ ta nên làm thầy ngươi ư? Cứ nghĩ thế đi. Làm sao ta bắt được học đây? Đừng có đẩy ta. Người chẳng dạy gì cho ta cả. Người muốn giữa ta chứ. Muốn dạy ta thì cứ dạy, nhưng đừng có trói ta. Người đánh giỏi lắm. Người và thanh kiếm của người là người bảo vệ Omi. Ngươi có thể giữ thanh sắt dụng này. Giữ thanh sắt của ta đi. Tự mà đi tìm thầy khác đi. Đúng vậy. Ta sẽ là thầy. Ta sẽ mở mang kiến thức cho ngươi. Ta sẽ mở cái đầu óc ngu ngốc của ngươi ra.
Sao ngươi đánh ta? Ngươi không muốn ở cùng ta nữa ư? Ngươi muốn trở lại với Omi hả? Nếu ngươi quay lại chúng ta sẽ chia tay. Ngươi không muốn ta nữa ư? Hòa hợp của ba yếu tố hả? Ba nhóm vũ lực hòa thành một. Đó là sức mạnh của ý chí, sức mạnh của vạn vật và sức mạnh của sự tái sinh. Sức mạnh của sự tái sinh ở đâu? Đó là sức mạnh của chính ngươi. Để hòa hợp được ba điều đó, trước hết ngươi phải lĩnh hội được sức mạnh này. Tất cả những thứ đó đã có người tái tạo, để lại vài thứ trong quá khứ của họ trong ngũ đài. Xem đi, đó là thầy ta. Suy nghĩ của ngươi thật sự làm ta phát chán. Cho ta biết ngươi muốn gì. Ngươi chiếm được cảm tình của sư phụ Trang Lưỡi Liềm. Một khi sự hòa hợp thất bại, coi như đổ xong. Trang Lưỡi Liềm đã làm tắt ngọn lửa trong ngươi. Sư phụ ta nói Trang Lưỡi Liềm sẽ đưa ta đến với nàng ấy. Trang Lưỡi Liềm là cái gì? Ta không phải là thầy ngươi. Tất cả mọi thứ vũ khí đều có linh hồn riêng của nó. Trang Lưỡi Liềm là của các ngươi. Ngươi đã thay đổi, nhưng nó vẫn nhận ra ngươi. Cho ta biết một vài ví dụ nào. Ta đã cố gắng, nhưng thanh gươm sấm sét lúc nào cũng thanh gươm sấm sét lẩn tránh ta. Song kiếm có sư phụ riêng của chúng. Chúng sẽ không đi cùng với ai khác. Trừ phi ngươi xóa hết trí giới của chúng trong ngũ đài, ngươi sẽ không là người thầy mới của chính nó. Ta đã sử dụng Thiên Lôi Kiếm để triệu tập thanh kiếm sấm sét. Ngươi phải quyết định, cho dù ngươi muốn vào. Ta chỉ là một thanh manh mối trong quá khứ của ngươi. Nếu ta tham gia, ta sẽ biến mất mãi mãi khỏi trần gian này. Và ngươi cũng sẽ chẳng bao giờ biết được về quá khứ. Ngươi sẽ chẳng bao giờ là đau nữa.
Sư phụ Bạch Mi. Sư phụ. Ông ấy không có ở đây. Không biết sao ta không nhìn thấy ông ấy. Trăng lưỡi liềm. Sử dụng nó, ta có thể thoát khỏi cái nóng trong người ngươi. Làm sao ta có thể lấy lại ánh trăng của ta? Cho ta biết. Cho ta biết làm sao ta làm thầy của ngươi lại được đây. Ta làm sao để cứu ngươi đây? Trả trăng lưỡi liềm lại cho ta. Hãy trả cho ta. Trả nó lại đi. Ta muốn lại làm sư phụ của ngươi. Và sư tỷ Anh Kỳ, chúng ta cùng ở bên nhau để có thể bảo đảm sự tồn tại của Omi. Ta sẽ chiến đấu đến cùng, đến người cuối cùng, cho sự công bằng và cho những ngọn núi rừng. Thậm chí ta có thua, ta cũng không để tổ tiên chúng ta thất vọng. Giờ ta sẽ đi tìm huyết ma. Huyết ma. Đó là ma lực của yêu quái. Quay lại. Nó rất mạnh đấy. Nó rất mạnh. Ta không thể trụ được lâu.